Xin chào quý cô chú có dám tin không? Một ly nước dừa tươi mát lạnh, thứ thức uống giải khát quốc dân mà quý vị vẫn tin tưởng là nước khoáng tinh khiết nhất của thiên nhiên, thậm chí còn được ca ngợi là một thần dược tự nhiên giúp hạ huyết áp, lại có thể là một quả bom nổ chậm đối với chính trái tim quý cô chú. Tôi phải nói thật, đây là một sự thật đủ để làm đảo lộn hoàn toàn nhận thức của quý vị. Chính ly nước dừa thần thánh đó, đối với một nhóm người đặc biệt, chính là những quý cô chú đang hàng ngày uống thuốc điều trị bệnh tim mạch và cao huyết áp, lại có thể tiềm ẩn một nguy cơ rối loạn nhịp tim chết người. Quý cô chú có thắc mắc không? Tại sao báo đài nói nước dừa là khắc tinh của natri muối và giúp hạ huyết áp, mà giờ tôi lại khuyên quý vị cần hết sức cẩn trọng nếu đang dùng thuốc có đuôi Brill hay Satan để cứu mạng mình? Quý cô chú có biết mình đang vô tình tạo ra một cơn bão điện giải trong cơ thể khi uống nước dừa không? Điều gì đã khiến bác sĩ cấp cứu phải thốt lên trong câu chuyện của bác Hùng 65 tuổi rằng may mà vào kịp, thêm một trái dừa nữa thôi là có thể ngừng tim rồi? Tôi hiểu rõ sự hoang mang này. Tôi muốn quý cô chú nhìn rõ vấn đề không nằm ở trái dừa tốt lành, mà nằm ở sự thiếu hiểu biết về sự kết hợp chết người giữa thuốc và thực phẩm. Hôm nay, tôi sẽ dùng khoa học và câu chuyện thật để làm rõ hai yếu tố rủi ro thường gặp ở người cao huyết áp đang biến kali dồi dào trong nước dừa lên tới 700mg trên trái, thành nguy cơ tăng kali gây rối loạn nhịp tim nghiêm trọng. Đây là lý do thứ nhất giúp quý cô chú hiểu tại sao phải thận trọng, và tiết lộ quy tắc vàng mà bác sĩ tim mạch thường khuyên. Tại sao quý cô chú thuộc nhóm nguy cơ cao chỉ nên uống nửa trái mỗi lần và không quá 2-3 lần một tuần? Đây là lý do thứ hai giúp quý cô chú nắm được giải pháp an toàn. Sự thiếu hiểu biết tưởng chừng nhỏ có thể dẫn đến hậu quả khôn lường. Chúng ta cần sự hiểu biết đúng về liều lượng an toàn có kiểm soát. Vậy thì đừng sợ hãi và đừng cạch mặt trái dừa. Hãy cùng tôi đi vào chi tiết để trang bị cho mình vũ khí mạnh nhất để bảo vệ sức khỏe. Sự hiểu biết rõ ràng. Trước tiên, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu lý do tại sao nước dừa lại chứa một lượng kali lớn đến mức có thể gây ra tình trạng cấp cứu y tế. Khi tôi nhắc đến nước dừa, quý cô chú nghĩ ngay đến điều gì? Chắc chắn đó là hình ảnh của sự tinh khiết, mát lành và lành tính tuyệt đối, đúng không? Nó là thức uống giải khát, được coi như là nước khoáng tinh khiết nhất của thiên nhiên. Quý vị tin rằng nó giúp giải nhiệt, làm đẹp da, hỗ trợ tiêu hóa và phục hồi năng lượng nhanh chóng sau khi vận động. Trong nhận thức của đại đa số, nước dừa không chỉ là thức uống mà còn được tôn vinh như một thần dược tự nhiên giúp hạ huyết áp. Và tôi phải khẳng định ngay, về lý thuyết, điều này là đúng. Đây là lý do khoa học đằng sau niềm tin đó, và đây cũng chính là điểm khởi đầu cho mọi rủi ro. Đối với người bệnh cao huyết áp, nước dừa là người đồng minh kali tuyệt vời nhất. Quý của chú cứ hình dung thế này, muối, natri là kẻ thù số 1 của huyết áp cao, còn kali chính là khắc tinh của natri. Lượng kali dồi dào trong nước dừa sẽ giúp cơ thể chúng ta trục xuất lượng muối dư thừa ra ngoài. Nhờ cơ chế đào thải muối này, huyết áp của quý vị được điều hòa và ổn định một cách tự nhiên. Đó là lý do vì sao hàng triệu người tin dùng nước dừa như một liệu pháp tự nhiên để bảo vệ tim mạch. Kẻ thù không phải là trái dừa. Tôi muốn quý cô chú giữ lại câu này. Kẻ thù của chúng ta không phải là trái dừa. Trái dừa là một thực phẩm tuyệt vời. Vấn đề thật sự nằm ở đâu? Trớ trêu thầy, vấn đề lại nằm chính ở điều tốt nhất của nó. Nước dừa chứa quá nhiều kali. Đây chính là điểm mà sự hiểu biết dừng lại và rủi ro y tế bắt đầu. Nếu quý cô chú nghĩ rằng uống nhiều kali để hạ huyết áp là tốt, thì hãy nán lại một chút. Chúng ta sắp đi sâu vào một tình trạng cấp cứu y tế mà hiếm ai ngờ tới. Đó là tăng kali máu, hyperkalemia. Và quý vị sẽ thấy lý do tại sao một trái dừa, dù tốt lành đến mấy, lại chứa một con số kali đủ sức làm tim đập loạn xạ và suýt chút nữa dẫn đến ngừng tim. Xin mời quý cô chú cùng tôi chuyển sang phần tiếp theo để xem rủi ro y tế này nghiêm trọng đến mức nào. Chúng ta vừa cùng nhau khẳng định rằng kali trong nước dừa là một người bạn tốt, một khắc tinh của muối. Nhưng đây chính là điểm mấu chốt. Sự tốt lành này lại nằm ở một liều lượng khổng lồ. Và đây chính là nơi mà niềm tin phổ thông về nước dừa bắt đầu trở nên nguy hiểm. Quý cô chú ơi! Tôi muốn quý vị hãy cầm vỉ thuốc mình đang uống và so sánh nó với một trái dừa tươi. Quý vị có dám tin không? Một trái dừa trông đơn giản, trung bình khoảng 250 đến 300ml nước,
lại có thể chứa tới 600 đến 700 mg kali. Đây là một con số rất đáng kể, thậm chí còn nhiều hơn một trái chuối lớn. Nếu quý vị nghĩ rằng uống nhiều kali để hạ huyết áp là tốt, thì hãy cẩn thận. Khi lượng kali này đi vào cơ thể và nồng độ kali trong máu tăng lên quá cao, y học gọi đây là tình trạng tăng kali máu, hyperkalemia. Và tôi xin nhấn mạnh, đây là một tình trạng cấp cứu y tế. Trái tim hoạt động bằng điện. Quý vị có muốn biết tại sao kali lại nguy hiểm cho tim không? Hãy hình dung trái tim của quý vị như một cỗ máy hoạt động bằng điện. Để cỗ máy này đập nhịp nhàng, nó cần một tỷ lệ cân bằng hoàn hảo giữa natri và kali. Nếu lượng kali trong máu quá ít, tim sẽ đập loạn. Nhưng nếu kali trong máu quá nhiều, nó sẽ can thiệp trực tiếp vào tín hiệu điện của tim. Khi đó, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Tim có thể đập chậm lại một cách bất thường. Nó gây ra rối loạn nhịp tim nghiêm trọng. Và cuối cùng, điều tồi tệ nhất là có thể dẫn đến ngừng tim. Quý vị có thể thắc mắc, tôi thấy người khỏe mạnh uống dừa cả đời có sao đâu. Quý vị nói đúng, đối với một người khỏe mạnh, thận của họ hoạt động như một nhà máy lọc siêu cấp, nhanh chóng đào thải lượng kali dư thừa này ra ngoài qua nước tiểu. Nhưng thưa quý cô chú, đối với những quý cô chú đang phải đối mặt với bệnh tim mạch và cao huyết áp, câu chuyện hoàn toàn khác. Tại sao một thức uống tuyệt vời như nước dừa lại trở thành một rủi ro cho nhóm bệnh nhân này? Sự thật là, rất nhiều quý cô chú bị bệnh tim mạch và cao huyết áp đang phải đối mặt với sự kết hợp của hai yếu tố rủi ro thường gặp mà quý vị không hề hay biết. Hai yếu tố này đã biến trái dừa thành quả bom nổ chậm. Chúng ta hãy cùng tôi đi sâu vào yếu tố rủi ro đầu tiên, nơi mà chức năng của nhà máy lọc siêu cấp trong cơ thể quý vị đã bắt đầu suy giảm. Rủi ro 1. Nhà máy lọc đang hỏng hóc, suy giảm chức năng thận. Yếu tố rủi ro đầu tiên nằm ở chính cơ quan lọc máu của quý vị, thận. Quý cô chủ ơi, cao huyết áp lâu năm và bệnh đái tháo đường chính là sát thủ số 1 của thận. Khi quý vị bị cao huyết áp kéo dài, các mạch máu nhỏ li ti trong thận sẽ bị tổn thương và xơ cứng. Dù quý vị có thể vẫn thấy mình đi tiểu bình thường và cảm thấy khỏe mạnh, nhưng thực chất, nhà máy lọc này đã không còn hoạt động ở 100% công suất nữa. Nó đã mất đi khả năng đào thải kali dư thừa một cách hiệu quả. Điều gì xảy ra khi quý vị đổ thêm nước vào một chiếc ly đã đầy? Hãy hình dung, thận của quý vị đang cố gắng lọc máu với công suất chỉ còn 60% hoặc 70%. Lúc này, quý vị lại uống một ly nước dừa chứa 700mg kali, một lượng kali ồ ạt đi vào cơ thể. Thận không thể lọc kịp. Kali bắt đầu tích tụ lại trong máu. Quý cô chú đang uống nước dừa với hy vọng hạ huyết áp, nhưng trớ trêu thay, nếu không biết điều này, quý vị có thể đang vô tình đẩy chính trái tim mình vào một cơn bão điện giải, một nguy cơ rối loạn nhịp tim chết người. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Vấn đề còn tồi tệ hơn khi kết hợp với yếu tố thứ hai, điều mà quý vị đang làm hàng ngày để cứu mạng mình. Nếu viên thuốc cứu mạng quý vị lại chính là chất giữ lại kali, thì chuyện gì sẽ xảy ra khi quý vị uống nước dừa? Rủi ro 2. Đây là phần tôi muốn quý cô chú tập trung lắng nghe nhất, bởi vì nó liên quan trực tiếp đến những viên thuốc quý vị đang uống. Rất nhiều loại thuốc cứu mạng mà bác sĩ kê đơn để điều trị cao huyết áp và suy tim lại có một tác dụng phụ rất quan trọng, giữ kali. Quý vị có muốn biết mình có đang dùng thuốc giữ kali không? Hãy cầm lọ thuốc huyết áp của mình lên và tìm hai cái đuôi rất đặc trưng. 1. Tên thuốc có kết thúc bằng dần aprin không? Ví dụ như lisinopril. 2. Tên thuốc có kết thúc bằng dần S-satan không? Ví dụ như losartan. Những loại thuốc này rất tốt. Chúng cứu sống hàng triệu người. Tuy nhiên, cơ chế của chúng là ngăn cản thận thải kali ra ngoài. Điều này có nghĩa là, ngay cả khi chưa uống nước dừa, bản thân viên thuốc đã làm tăng kali máu rồi. Bây giờ, hãy tổng hợp lại. Chức năng thận của quý vị đã suy giảm, không lọc được kali hiệu quả. Quý vị đang uống thuốc có cơ chế giữ kali. Và rồi, quý vị uống thêm một ly nước dừa đầy ắp kali. Đây chẳng khác nào quý vị đang tự tay ném thêm nhiên liệu vào một đám cháy. Lượng kali trong máu sẽ tăng vọt, đẩy quý vị thẳng đến tình trạng tăng kali máu cấp tính. Tôi xin chia sẻ với quý cô chú câu chuyện thực tế của bác Hùng, 65 tuổi, một bệnh nhân đang điều trị suy tim và cao huyết áp rất ổn định. Mùa hè năm 2023, con trai bác Hùng hiếu thảo,
mua hẳn 2 trái dừa xiêm mỗi ngày cho bố uống, tin rằng nước dừa giúp giải nhiệt và hạ huyết áp. Sau gần 10 ngày uống dừa thay nước lọc, bác Hùng bắt đầu thấy mệt mỏi, chân đi yếu, và đột nhiên thấy tim đập lạ lắm, người bủn rủn không định vững. Kết quả xét nghiệm máu cấp cứu cho thấy, nồng độ kali trong máu của bác cao gấp rưỡi mức bình thường, ở ngưỡng báo động đỏ. Tim đã bắt đầu có dấu hiệu loạn nhịp nguy hiểm. Bác sĩ cấp cứu đã phải thốt lên một câu, may mà vào kịp, thêm 1 trái dừa nữa thôi là có thể ngừng tim rồi. Quý cô chủ thấy đó, chính sự kết hợp chết người giữa viên thuốc điều trị giữ kali và niềm tin mù quáng vào liều lượng nước dừa đã suýt chút nữa cướp đi mạng sống của bác Hùng. Một thói quen tưởng chừng vô hại, một sự thiếu hiểu biết nhỏ, có thể dẫn đến hậu quả khôn lường. Vậy thì chúng ta nên làm gì để vừa có thể thưởng thức nước dừa tuyệt vời mà vẫn giữ an toàn cho trái tim? Đừng vội cạch mặt trái dừa. Mời quý cô chú cùng tôi chuyển sang phần tiếp theo, nơi tôi sẽ lật mở quy tắc vàng về liều lượng an toàn mà các bác sĩ tim mạch thường khuyên cho nhóm nguy cơ khác. Quy tắc vàng số 1. Phải biết mình thuộc nhóm nguy cơ cao không? Đây là quy tắc sống còn và quan trọng nhất trong suốt buổi trò chuyện hôm nay. Quý cô chú không thể áp dụng lời khuyên này nếu chưa xác định được mình có đang gặp nguy hiểm không. Quý cô chú hãy lấy vị thuốc điều trị huyết áp của mình ra ngay bây giờ. Kiểm tra, viên thuốc có đuôi naphpril hay sartan không? Ví dụ, lisinopril hay losartan. Nếu có, quý vị đang dùng thuốc có tác dụng giữ kali trong máu. Điều này có nghĩa là quý vị thuộc nhóm nguy cơ cao. Và quan trọng hơn, lần tái khám tới, quý vị hãy hỏi bác sĩ của mình một câu rất thẳng thắn. Thưa bác sĩ, tôi có nên uống nước dừa mỗi ngày không? Hãy luôn trao đổi với bác sĩ về tất cả thực phẩm mình đang dùng, kể cả nước dừa. Tại sao nửa trái dừa lại là giới hạn nghiêm ngặt? Khi đã biết mình thuộc nhóm nguy cơ cao, chúng ta cần phải hiểu rõ liều lượng. Quý cô chú có bao giờ thắc mắc tại sao bác sĩ chỉ khuyên uống nửa trái mỗi lần mà không phải 1 trái không? Quy tắc vàng số 2. Liều lượng nửa trái là an toàn có kiểm soát. Đây chính là câu trả lời cốt lõi nhất đối với nhóm nguy cơ cao, những người đang dùng thuốc giữ kali và chức năng thận đã suy giảm. 1 trái dừa nguyên vẹn chứa khoảng 600 đến 700 mg kali, được coi là một quả bom kali, một liều quá tải, vượt quá khả năng xử lý của cơ thể. Các chuyên gia dinh dưỡng và bác sĩ coi nửa trái dừa mỗi lần là một liều an toàn có kiểm soát. Đây là mức mà hệ thống cơ thể bị kìm hãm bởi thuốc và thận yếu vẫn có thể cố gắng xử lý được, không gây ra tình trạng ngộ độc kali cấp tính. Quý cô chú phải hiểu rõ, đây là một giới hạn nghiêm ngặt được tính toán kỹ lưỡng, chứ không phải là lời khuyến khích quý vị uống hàng ngày. Đối với nhóm nguy cơ cao, lựa chọn an toàn nhất là chỉ nên uống 2 đến 3 lần một tuần, và tuyệt đối mỗi lần không quá nửa trái dừa. Quy tắc vàng số 3. Chọn đúng thời điểm uống, không uống khi mất nước. Đây là một sai lầm chết người khác mà rất nhiều quý cô chú mắc phải, đặc biệt là vào mùa hè. Hãy nhớ lại hình ảnh quen thuộc này. Quý vị đi nắng về, mồ hôi nhễ nhại hoặc vừa tập thể dục xong, cảm thấy khát khô cổ, liền tu ừng ực hết 1 trái dừa lạnh. Điều gì đang xảy ra bên trong cơ thể quý vị lúc đó? Khi cơ thể mất nước, máu của quý vị đang bị cô đặc lại. Nồng độ kali trong máu lúc này đang tạm thời tăng cao. Việc quý vị uống thêm một lượng lớn kali vào thời điểm này chẳng khác nào thêm dầu vào lửa, tạo ra một cú sốc kali đột ngột cho tim. Quý cô chú thân mến, hôm nay tôi đã cùng quý vị làm rõ vấn đề sức khỏe quan trọng này. Nước dừa là thức uống tốt, nhưng nó có thể trở nên nguy hiểm nếu quý vị đang điều trị cao huyết áp bằng các nhóm thuốc đặc thù. Lời khuyên chỉ nên uống nửa trái chính là một giới hạn an toàn được tính toán kỹ lưỡng, giúp quý vị vừa có thể thưởng thức, vừa tránh được rủi ro. Sự hiểu biết rõ ràng chính là vũ khí mạnh nhất để bảo vệ sức khỏe của chúng ta. Tôi hy vọng thông tin này giúp quý vị có những lựa chọn sáng suốt hơn trong chế độ ăn uống hàng ngày. Xin mời quý cô chú cùng tôi chia sẻ những thông tin hữu ích này đến người thân và bạn bè, đặc biệt là những bậc cha mẹ, ông bà đang hàng ngày sử dụng thuốc huyết áp. Một hành động chia sẻ đơn giản của quý vị có thể đang ngăn chặn một cơn loạn nhịp tim, cứu một mạng người khỏi một ca cấp cứu mà họ không bao giờ ngờ tới. Nếu quý cô chú thấy những thông tin tôi chia sẻ hôm nay là hữu ích và rõ ràng, xin hãy làm một việc đơn giản nhưng ý nghĩa.
nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục nhận được những thông tin sức khỏe khoa học và chính xác trong các tập tiếp theo. Tôi cũng muốn lắng nghe ý kiến của quý cô chú. Nếu quý vị hoặc người thân đang điều trị cao huyết áp và cũng thường uống nước dừa, xin hãy bình luận số 1 ở bên dưới. Nếu quý vị có bất kỳ thắc mắc cụ thể nào, xin hãy để lại lời nhắn. Tôi sẽ cố gắng đọc và chia sẻ cùng quý vị. Chúng ta hãy cùng nhau hành động, dùng trí tuệ để lựa chọn mỗi một miếng thức ăn, mỗi một ly nước chúng ta đưa vào miệng. Xin cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian theo dõi. Tôi chúc mỗi người bạn đều có một cơ thể sạch sẽ từ bên trong, một tinh thần thư thái và một cuộc sống trường thọ khỏe mạnh. Xin chào và hẹn gặp lại ở tập tiếp theo.